Chào mừng các bạn đến với kênh Bara Vlog, nơi chia sẻ về luật hấp dẫn, thiền và chữa lành. Các bạn nhớ đăng ký, theo dõi và ủng hộ kênh nhé. Cảm ơn các bạn nhiều. Sau đây là 5 năm câu khẳng định tích cực giúp bạn thu hút những điều may mắn và kỳ diệu vào cuộc sống của mình. Sự may mắn bắt đầu bằng việc lập trình lại tâm trí của bạn. Vì thực tế bên ngoài của bạn là sự phản ánh trạng thái bên trong của bạn. Do đó, những lời khẳng định tích cực về sự may mắn là một công cụ mạnh mẽ để thu hút sự thành công và may mắn, vì chúng có khả năng khơi dậy tâm trí của bạn một cách hiệu quả cho những mong muốn của bạn. Hãy nghe và cảm nhận sự thay đổi trong suy nghĩ và hành động của mình mỗi ngày. Hãy nghe những câu khẳng định tích cực mạnh mẽ này liên tục 21 ngày để đạt được hiệu quả. Bây giờ chúng ta cùng bắt đầu. Tôi là một người vô cùng may mắn. Tôi luôn thu hút sự may mắn mỗi ngày. Sự may mắn theo tôi mọi lúc và mọi nơi. Tôi xứng đáng có được những may mắn trong cuộc sống. Mọi thứ trong cuộc sống đang kết hợp với nhau vì lợi ích cao nhất của tôi. Tôi là một nam châm cho những điềm lành và may mắn bất ngờ. Tôi là người tạo ra thực tại của chính mình. Mọi thứ trong cuộc sống luôn diễn ra hoàn toàn với tôi. Cuộc sống của tôi thật tuyệt vời. Phép màu và phước lành bao quanh tôi trong mọi khoảnh khắc. Tôi luôn đầy đủ trong mọi lĩnh vực của cuộc sống. Tôi thu hút những mối quan hệ đẹp đẽ vào cuộc đời của mình. Tôi luôn được mọi người yêu mến. Những người tôi gặp luôn dành sự quan tâm tốt nhất cho tôi. Tôi thật may mắn khi có những người tuyệt vời xuất hiện trong cuộc đời của mình. Tôi là người được tất cả mọi người yêu thích. Mọi người bị thu hút bởi hào quang tích cực tỏa ra từ tôi. Tôi được ngưỡng mộ và tôn trọng ở bất cứ nơi nào mà tôi đến. Tôi là một người hạnh phúc. Tôi là một người tích cực, lạc quan. Tôi luôn tập trung vào những điều tốt đẹp. Tôi tin vào trực giác của mình. Trực giác của tôi luôn dẫn dắt tôi đến đúng nơi và vào đúng thời điểm. Tôi luôn an toàn và được bảo vệ bởi vũ trụ. Cuộc sống của tôi mỗi ngày đều tốt hơn. Tôi xinh đẹp từ bên trong và bên ngoài. Tôi giàu có và đầy đủ. Tôi đang thu hút sự giàu có vô hạn
vào cuộc sống của mình. Tôi khỏe mạnh và hạnh phúc. Tôi tràn đầy năng lượng tích cực. Tôi tỏa ra tình yêu và những dung cảm tích cực. Tôi có thể biến mong muốn của mình thành hiện thực một cách nhanh chóng và dễ dàng. Vũ trụ đang làm cho mọi thứ trong cuộc sống của tôi tốt hơn từng giây, từng phút. Tôi thật may mắn khi có thể sống cuộc sống theo ý của mình. Tôi rất hài lòng với cuộc sống của mình. Tôi vô cùng biết ơn tất cả các phước lành của tôi. Tôi biết rằng vũ trụ luôn sắp đặt những điều tốt nhất dành cho tôi. Tôi biết rằng vũ trụ luôn ở sau lưng tôi. Tôi may mắn hơn mỗi ngày. Tôi là một người tự tin. Tôi luôn chắc chắn về giá trị của mình. Tiền bạc chảy đến với tôi một cách dễ dàng vào mọi lúc. Tôi đang phát triển mạnh trong cuộc sống cá nhân và nghề nghiệp của mình. Tôi bình yên và bình tĩnh trong mọi lúc. Sự may mắn tuyệt vời giúp tôi chuyển đổi mọi trở ngại thành những cơ hội tuyệt vời. Tôi sống một cuộc sống đầy hạnh phúc và tươi đẹp. Mọi thứ trong cuộc sống của tôi hoạt động theo cách mà tôi muốn. Tôi đạt được tất cả các mục tiêu mà tôi đặt ra cho bản thân mình. Tất cả số tiền tôi bỏ ra đều quay trở lại với tôi và nhân lên gấp bội. Tôi luôn thấy mình ở đúng nơi, đúng lúc trên hành trình của mình. Tôi có một cơ thể khỏe mạnh. Tôi tràn đầy sức sống. Tôi trân trọng tất cả những điều tốt đẹp mà tôi có được trong cuộc sống của mình. Tôi rung động ở tần số của sự may mắn. Tôi thu hút nhiều sự thịnh vượng và may mắn vào cuộc sống của mình. Mọi nhu cầu và ước muốn của tôi đều được đáp ứng mọi lúc. Tôi là một người vô cùng may mắn. Tôi luôn thu hút sự may mắn mỗi ngày. Sự may mắn theo tôi mọi lúc và mọi nơi. Tôi xứng đáng có được những may mắn trong cuộc sống. Mọi thứ trong cuộc sống đang kết hợp với nhau vì lợi ích cao nhất của tôi. Tôi là một nam châm cho những điềm lành và may mắn bất ngờ. Tôi là người tạo ra thực tại của chính mình. Mọi thứ trong cuộc sống luôn diễn ra hoàn toàn với tôi. Cuộc sống của tôi thật tuyệt vời. Phép màu và phước lành bao quanh tôi trong mọi khu vực.
khoảnh khắc. Tôi luôn đầy đủ trong mọi lĩnh vực của cuộc sống. Tôi thu hút những mối quan hệ đẹp đẽ vào cuộc đời của mình. Tôi luôn được mọi người yêu mến. Những người tôi gặp luôn dành sự quan tâm tốt nhất cho tôi. Tôi thật may mắn khi có những người tuyệt vời xuất hiện trong cuộc đời của mình. Tôi là người được tất cả mọi người yêu thích. Mọi người bị thu hút bởi hào quang tích cực tỏa ra từ tôi. Tôi được ngưỡng mộ và tôn trọng ở bất cứ nơi nào mà tôi đến. Tôi là một người hạnh phúc. Tôi là một người tích cực, lạc quan. Tôi luôn tập trung vào những điều tốt đẹp. Tôi tin vào trực giác của mình. Trực giác của tôi luôn dẫn dắt tôi đến đúng nơi và vào đúng thời điểm. Tôi luôn an toàn và được bảo vệ bởi vũ trụ. Cuộc sống của tôi mỗi ngày đều tốt hơn. Tôi xinh đẹp từ bên trong và bên ngoài. Tôi giàu có và đầy đủ. Tôi đang thu hút sự giàu có vô hạn vào cuộc sống của mình. Tôi khỏe mạnh và hạnh phúc. Tôi tràn đầy năng lượng tích cực. Tôi tỏa ra tình yêu và những dung cảm tích cực. Tôi có thể biến mong muốn của mình thành hiện thực một cách nhanh chóng và dễ dàng. Vũ trụ đang làm cho mọi thứ trong cuộc sống của tôi tốt hơn từng giây, từng phút. Tôi thật may mắn khi có thể sống cuộc sống theo ý của mình. Tôi rất hài lòng với cuộc sống của mình. Tôi vô cùng biết ơn tất cả các phước lành của tôi. Tôi biết rằng vũ trụ luôn sắp đặt những điều tốt nhất dành cho tôi. Tôi biết rằng vũ trụ luôn ở sau lưng tôi. Tôi may mắn hơn mỗi ngày. Tôi là một người tự tin. Tôi luôn chắc chắn về giá trị của mình. Tiền bạc chảy đến với tôi một cách dễ dàng vào mọi lúc. Tôi đang phát triển mạnh trong cuộc sống cá nhân và nghề nghiệp của mình. Tôi bình yên và bình tĩnh trong mọi lúc. Sự may mắn tuyệt vời giúp tôi chuyển đổi mọi trở ngại thành những cơ hội tuyệt vời. Tôi sống một cuộc sống đầy hạnh phúc và tươi đẹp. Mọi thứ trong cuộc sống của tôi hoạt động theo cách mà tôi muốn. Tôi đạt được tất cả các mục tiêu mà tôi đặt ra cho bản thân mình. Tất cả số tiền tôi bỏ ra đều quay trở lại với tôi và nhân lên gấp bội. Tôi
luôn thấy mình ở đúng nơi, đúng lúc trên hành trình của mình. Tôi có một cơ thể khỏe mạnh. Tôi tràn đầy sức sống. Tôi trân trọng tất cả những điều tốt đẹp mà tôi có được trong cuộc sống của mình. Tôi rung động ở tần số của sự may mắn. Tôi thu hút nhiều sự thịnh vượng và may mắn vào cuộc sống của mình. Mọi nhu cầu và ước muốn của tôi đều được đáp ứng mọi lúc.